Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Tại huyện Kiến Thụy, Hải Phòng, người dân thường truyền tai nhau Đức ông chùa ta, Đức bà chùa Cồn, ý chỉ hai ngôi đền hòa giải cực kỳ độc lạ. Dù cho có gây gổ với nhau đến lông trời lở đất, chẳng cần chính quyền hay tòa án, người dân cứ kéo đến cổng đền là tự nhiên lại làm huề ngay. Không chỉ hai ngôi đền này, Hải Phòng vẫn còn tồn tại những điều độc đáo, kỳ lạ, đôi khi tâm linh, khiến người ta cảm thấy tò mò. Như câu chuyện về pho tượng thánh biết đứng lên ngồi xuống, hay các bách ma của các xứ thời ở Hải Phòng. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá tiếp về 10 điều độc lạ chỉ có ở Hải Phòng nhé. Đi đứng. Ông làm gì đấy? Nghe ăn vạ à? Xong rồi. 10. Bách ma. Bạn có bao giờ tin vào ma quỷ và những câu chuyện tâm linh về việc ma nhập vào thể xác con người hay không? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Bách ma từ trước đến nay bị nhiều người coi là một nghề dối trá, lừa lọc, từ những ông thầy Pháp, thầy thuốc lang băm, những người lợi dụng lòng tin của người khác để kiếm trá bộn tiền. Nhưng duy nhất tại Hải Phòng, từ cả chục năm nay, Thượng tọa Thích Quảng Tùng lại là người nổi tiếng với công việc bách ma trừ quỷ kỳ lạ này. Không như những kẻ dối trá ngoài kia, vị nhà sư ở chùa Dư Hàng này làm công việc bách ma, trục vong hoàn toàn miễn phí. Dụng cụ hành nghề của thượng tọa chỉ đơn giản với một chiếc hộp bát giá như trong các bộ phim thường thấy, một con lách và một khối thạch anh lớn để hút âm khí trong người ra. Đôi khi còn là một tấm vải âm dương và vài dụng cụ kỳ lạ khác. Mỗi buổi chiều, rất đông người xếp hàng đến khám bệnh. Họ lần lượt ngồi vào ghế, một tay thầy quay con lách, tay còn lại thì áp đỉnh đầu người bệnh. Những người bình thường sẽ được ra ngoài sau vài giây, còn những người có ma quỷ trú ngụ, con lách của thượng tọa sẽ bắt đầu quay nhanh hơn. Lúc này, ông sẽ dùng khối thạch anh áp chế lên người bệnh để trục xuất âm hồn. Con lươn truyền từ bụng ra khỏi cuống họng là cảm giác chung của những người bị vong theo. Không chỉ chữa tại chùa, những người ở nơi xa không đến được, thượng tọa vẫn có thể bách ma dựa trên những tấm hình được gửi về. Không cần hình quá lớn, chỉ cần hình đủ rõ thái mạch là đã có thể thực hiện công việc. Chiến tượng đứng lên ngồi xuống. Tại ngôi miếu Bảo Hà ở Hải Phòng, nơi có điện thờ của Đức Linh Lang Đại Vương vô cùng nổi tiếng linh thiêng. Bức tượng của ngài đã được xây dựng từ cách đây hơn 700 năm, nhưng trông vẫn còn rất mới. Tương truyền, một khúc gỗ kỳ lạ đã xuất hiện trên sông. Khi người dân khấn vái thiên địa, cầu xin trời đất cho lấy khúc gỗ này mang về tạc tượng thánh, thì khúc gỗ đã tự động dạt vào bờ. Sau khi hoàn thành, bức tượng này lại có thể đứng lên ngồi xuống mỗi khi có người đến dâng hương. Mỗi lần như vậy, bức tượng cử động rất nhẹ nhàng, ung dung và khoan thai, mang dáng dấp của một bậc hiền nhân ngày xưa. Không chỉ vậy, dưới chân của bức tượng còn có một chiếc giếng bán nguyệt cực linh thiêng. Mỗi khi người dân thảy quả bưởi xuống, thành tâm gõ trống, quả bưởi sẽ nổi lên ở một khu hồ cách đó hàng trăm mét. Người dân tin rằng đây là điềm lành mà Đức Thánh ban phát, nên sẽ đem quả bưởi về trưng trong nhà. Tám. Những chiếc dép kỳ lạ. Một video TikTok từng đăng tải hình ảnh hàng loạt những chiếc dép kỳ lạ nằm la liệt dọc trên một con đường tại Hải Phòng. Xung quanh đó còn rất nhiều cảnh sát bảo vệ dân phố túc trực. Cứ ngỡ là cuộc hỗn chiến do hai bang phái nào gây ra, hóa ra là người dân lấy dép đặt cọc, xếp hàng mua bánh trung thu các bạn à. Được biết, đây là hàng bánh có tiếng, phải xếp hàng từ rất lâu, không giành slot là mất chỗ ngay. Nhiều người sau nhiều tiếng chờ đã mua được hộp bánh như ý, nhưng đổi lại không biết từ lúc nào đôi dép mang đi 2 chiếc, giờ chỉ còn 1. Bạn nghĩ sự đánh đổi này có đáng không? 7. Đốt vàng mã ở Hải Phòng. Đốt vàng mã đã là một hoạt động lâu đời ở Việt Nam, đặc biệt trong những dịp cúng bái. Với niềm tin, người ở cõi âm sẽ có một cuộc sống sung túc đầy đủ. Tuy nhiên, thay vì kích thước nhỏ, thì nhiều người dân đất cảng lại thích hàng mã càng to, càng giống thật càng tốt. Và nó đã hiện hữu tại nơi đây từ rất lâu về trước. Từng có một gia chủ đặt làm một chiếc siêu xe theo kích thước 11, thậm chí còn có tài xế bên trong. Cũng bởi vì vậy mà phải thuê một chiếc container mới có thể chở về nhà. Tính ra thì tiền thuê xe còn nhiều hơn tiền hàng ấy chứ. Mặc dù tâm niệm gửi đồ cho người đã khuất không xấu, nhưng cái gì quá cũng không tốt.
Không ít người đốt vàng mã thành từng đống tro to đùng, lửa khói bốc nghi ngút. Và điều này tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ khi không kiểm soát được ngọn lửa. Một chủ nhà ở Hải Phòng đã hóa cho ngôi nhà 2 tầng của mình trong khi đốt cúng. Hàng gửi xuống thế này, sao mà bảo là hàng giả được nữa. Sáu, nói kệ là bị đánh. Trong khi từ kệ thường được rất nhiều người sử dụng trong giao tiếp, như thôi kệ, mặc kệ. Nhưng sao lại đi vào làn ô tô? Thế là biết luật, thế là sao lại đi vào làn ô tô thế này? Thế công an nó bắt thì sao? Mẹ nào? Như ở khu vực xã Đại Hà, Hải Phòng thì nó lại là một từ cấm kỵ. Bởi thay vì mang ý nghĩa là không quan tâm đến chuyện gì đó, thì kệ ở đây là mang hàm ý thô tục, khinh bỉ người khác. Do đó bạn phải nhớ kỹ từ này, chứ không buộc miệng theo thói quen là bị đánh oan mà không biết tại sao đấy. Năm, nhà siêu mỏng. Trong khi nhiều người thích nhà cao cửa đẹp, rộng rãi thoải mái, thì tại đất cảng Hải Phòng, rất nhiều ngôi nhà mỏng dính, bề rộng chưa tới 1 mét, diện tích chưa được 30 mét vuông mọc dài trên tuyến đường lớn. Như căn nhà này đây, nếu nhìn ngang bên hông, có lẽ bạn sẽ nghĩ đây chỉ là bức tường, phân chia đường vào ngõ hẻm nhỏ, thay vì là một căn nhà có người ở. Vì không được lấn ra phần đất công, chủ căn nhà đã nới rộng diện tích ở phần tầng trên, khiến bề ngoài của nó trở nên có phần độc lạ. Một cửa hàng trên tỉnh lộ 389 ở Hải Phòng còn tự hào in tên bản hiệu, cụm từ cửa hàng siêu mỏng như một cách để thu hút khách hàng. Tuy nhiên, trong một lần phóng viên của đài VTV đến đưa tin về những căn nhà siêu mỏng, chủ cửa hàng đã có những hành động quá khích. Cuối cùng được đưa thẳng về phường ăn bánh uống trà. Hiện nay chính quyền Hải Phòng đang cố gắng để ngăn chặn những ngôi nhà thế này mọc lên, bởi nó ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị và cũng chưa chắc có người sinh sống tại đó. Bốn, Pika Long. Pika Long là chú rồng lai Pikachu, nhân vật hoạt hình trong series truyện tranh ngắn của Thanh Fly. Hình ảnh chú rồng hài hước này đã xuất hiện rất nhiều trên các ấn phẩm, thậm chí vào năm 2017, dù là năm con gà, nhưng hình tượng chú rồng Pika Long vàng rực trên đường Ngô Quyền đã trở thành linh vật được nói đến nhiều nhất. Hình ảnh của nó được lan truyền mạnh mẽ trên khắp cõi mạng, và thông tin công trình này có giá lên đến 60 tỷ đồng, khiến nhiều người sốc nặng. Ba, người nam châm. Người hút được muỗng đũa, kim loại có lực từ xuất hiện rất nhiều trên thế giới. Nhưng tại Hải Phòng, người đàn ông tên Tạ Quang Thanh này lại có thể hút được tảng đá đến 113 kg trên người mà không bị rớt, phá vỡ kỷ lục Việt Nam về người có khả năng hút đồ vật nặng nhất. Những vật dụng từ nhẹ như giấy đến nặng như bàn inox đều như có keo bám chặt lên cơ thể của Tạ Quang Thanh. 2. Ngôi nhà ma. Nằm ở cuối con ngõ nhỏ ở Hải Phòng là một căn nhà ọp ẹp, tồi tàn, không có ánh đèn với hàng ngàn câu chuyện về quỷ ám. Sống ở nơi đây là bà Nguyễn Thị Nở, người phụ nữ có một gia đình rất vui vẻ và hạnh phúc, nhưng tất cả chỉ còn trong quá khứ. Kể từ khi dọn đến căn nhà này, 10 người con của vợ chồng ông bà lần lượt trở nên điên dại. Nhẹ nhẹ thì lúc tỉnh lúc mê, nặng thì không còn biết gì nữa, phải sống cả cuộc đời trong trại tâm thần. Vợ chồng bà Nở nhiều lần mời thầy Pháp để trục vong, trong đó có cả thượng tọa Thích Quảng Tùng. Nhưng ai cũng phải lắc đầu. Một sư thầy còn tiết lộ, nhà bà có cả 3.000 con ma cư trú, cứ diệt bao nhiêu cũng không hết. Một thầy Pháp đã đánh liều làm phép, nhưng sau đó đã qua đời mà không rõ lý do. Bà Nở đã nhiều lần muốn bán căn nhà, nhưng vì câu chuyện tâm linh của nó mà mãi vẫn không thể bán được, khiến bà cũng không thể đi nơi khác vì không có kinh phí. Câu chuyện của bà Nở sau khi được chia sẻ đã thu hút rất nhiều người đến tìm hiểu, kể cả những chương trình TV, nhưng không ai có thể trả lời nguyên do khiến các con của bà trở nên điên loạn. Một, bầu Hải Phòng. Thay vì thon dài thì bầu Hải Phòng lại có hình dáng lạ lắm. Nó tròn ủng không khác gì một trái bưởi lớn. Đã thế còn to khủng với cân nặng lên đến 15 kg. Vì cân nặng đó mà các nhà vườn phải làm giá đỡ mỗi khi bầu vừa lớn, để tránh bầu chưa kịp chiến đã nặng đứt dây. Một quả này chắc nấu canh cả tuần chưa hết nhỉ? Bạn nghĩ sao về những điều độc lạ tại Hải Phòng? Comment xuống bên dưới cho mọi người biết nhé. Like và subscribe kênh để cập nhật thêm nhiều video thú vị của thế giới hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại!